Hello, xin chào 500 anh em, chào mừng đã quay trở lại với channel của mình và mình là Sabi. Video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một nhân vật cực kỳ bí ẩn, đến ngay cả bản thân anh cũng không biết tên thật của mình là gì, nhưng đổi lại anh có rất nhiều cái tên. Khi còn làm việc cho Danzo tại Anburut thì anh thường được gọi với mật danh là Kinoe, còn khi tham gia vào đội 7 với vai trò hỗ trợ Naruto và thay thế tạm thời vị trí của Kakashi thì lại được Yukimi gọi là Tenzo. Đây chính là cái tên của em gái cô ấy và anh cũng rất thích cái tên này. Thế nhưng anh lại thực sự nổi tiếng và được nhiều người biết đến với tên gọi là Yamato, người sống sót duy nhất từ thí nghiệm cấy tế bào Hokage đệ nhất của Orochimaru, đồng thời cũng là một cây hài, một nghệ sĩ nhân dân ưu tú của làng lá. Ok, không loằng tà loằng nữa, bắt đầu video thôi. Yamato tốt nghiệp học viện ninja từ năm 6 tuổi và đồng thời cũng trong năm đó anh được thăng cấp đến Chunin. Từ khi còn rất nhỏ, Yamato đã bị nhà sinh học điên rồ Orochimaru bắt cóc và trở thành một trong 60 đứa trẻ để làm đối tượng thử nghiệm của hắn ta. Nhưng đứa trẻ này đã được cấy tế bào của Hashirama với hy vọng rằng họ có thể tái tạo khả năng sử dụng mộc độn của ngài đệ nhất. Một khả năng rất mạnh và cực kỳ hiếm, đến ngay cả nhiều shinobi lão luyện của làng lá cũng đề xuất mong muốn Konoha hãy nuôi cấy tế bào của ông, nhưng tất cả đều thất bại và cuối cùng đệ tam Hizoden đã ngăn cấm điều đó. Kết quả là những đứa trẻ bị thí nghiệm đều đã chết dần sau một khoảng thời gian nhất định, và từ đó khiến Orochimaru tin rằng những thí nghiệm còn lại cũng sẽ chết sau khoảng thời gian tương tự nên hắn đã bỏ đi. Khi còn ở trong ống nghiệm, Yamato hoàn toàn nhận thức được xung quanh, kinh hoàng và sợ hãi nhìn những người bạn khác chết đi vì thí nghiệm thất bại. Không muốn bỏ cuộc và chết một mình như vậy, anh đã vô tình sử dụng mộc độn để trốn thoát, và ngay sau đó được thánh ăn hôi Shimura Danzo tìm thấy được Yamato. Mất hết trí nhớ về mình, anh được Danzo thu nhận, dạy dỗ và tuyển mộ vào bộ phận root của Anbu với mật danh là Kinoe. Trên thực tế, chỉ Yamato là người sống sót duy nhất và có được khả năng sử dụng mộc độn, nhưng lại yếu hơn rất nhiều so với trình độ của Hashirama. Tuy nhiên, với bấy nhiêu đó cũng khiến anh trở thành một ninja rất hữu dụng, đủ khả năng để trấn áp một phần chakra của cổ vĩ khi nó được phong ấn bên trong Naruto. Nhờ khả năng đó mà Danzo đã đặt nhiều hy vọng vào Kinoe, hắn đích thân huấn luyện anh trở thành một đặc vụ Anburut tài giỏi. Hắn còn đưa cho Kinoe một cuốn bí kíp trong đó ghi chép lại những bí mật cùng nhiều kỹ thuật khác nhau của mộc độn. Sau cái chết của Namikaze Minato, Sarutobi Hizoden bắt đầu trở lại giữ chức vụ Hokage. Danzo đã cử các thành viên của Root bao gồm cả Kinoe đến để ám sát đệ tam. Tuy nhiên, kế hoạch thất bại khi Kakashi lúc này mới được tuyển dụng vào Root đã cảnh báo đệ tam và đi thay thế vị trí của ông. Kakashi dễ dàng đánh bại Kinoe với suy nghĩ rằng Yamato sẽ trở thành một đồng minh hữu ích và có giá trị trong tương lai nên anh đã tha mạng cho cậu. Khi nghe tin Orochimaru đã bị chấn thương và đào tẩu khỏi làng Á, cả Yamato và Kakashi đều được cử đi để cầm chân hắn ta. Tại hang động bí mật của gia tộc Iburi, Kinoe đã gặp Yukimi, người luôn cho rằng anh chính là em trai của cô ấy, và từ đó cái tên Tenzo đã đi liền với Yamato. 3 năm sau, Danzo lo sợ rằng Sharingan cấy ghép của mình sẽ bị mù do sử dụng quá sức, nên hắn đã cử Kinoe và Kinoto đi cướp Sharingan của Kakashi để thay thế. Khi đang làm nhiệm vụ điều tra một trong những phòng thí nghiệm bị bỏ hoang của Orochimaru, Kinoe bất ngờ tấn công Kakashi, nhưng anh nhanh chóng phản ứng kịp và bắt đầu dùng tới Sharingan. Thậm chí anh còn dùng cả khẩu độn thông lão chi thuật, nhưng trình của anh vẫn còn non, chưa thể đạt tới được đẳng cấp của Naruto. Kakashi giải thích rằng đã là bạn bè đồng minh thì không nên chém chết lẫn nhau. Thế nhưng câu nói của Kakashi chẳng khác nào tự đấm vào mồm mình. Kinoe đã phản bác, thế thì tại sao mày lại giết Rin? Quá cay cú, Kakashi nhanh chóng chế ngự Kinoe và nói với anh rằng cô chết vì anh không thể bảo vệ được người đồng đội của mình. Những người hay nói đạo lý thường sống như là... Từ đó khiến Kinoe nhớ đến những đứa trẻ thí nghiệm khác mà anh muốn cứu nhưng mình không thể làm được gì. Trong khi hai người còn đang dùng khẩu độn để chiến nhau thì một trong những thí nghiệm về rắn trước đó của Orochimaru đã tấn công họ. Kinoe đã bị bắt và Kakashi đã giết chết được sinh vật này rồi giải cứu cậu. Thế nhưng anh lại bị dính độc bởi chất khí được thoát ra từ con rắn này. Và Kinoe lại giải cứu Kakashi và đưa cho anh một liều thuốc giải độc, quyết định từ bỏ nhiệm vụ đánh cướp Sharingan của mình. Khi quay trở lại gặp Danzo, hắn vô cùng tức giận trước sự lựa chọn bất tuân mệnh lệnh của anh. Kinoe nhấn mạnh với hắn, tổ chức Root không được nhắm mục tiêu vào các thành viên của Konoha vì họ là đồng minh. Nhưng lão già Danzo lại cho rằng Root tồn tại như một phần riêng biệt của Konoha. Nhớ lại tình bạn từ Yukimi, Kinoe đã tìm được ánh sáng của đảng, nhận ra triết lý của Root không dành cho anh. Chán ghét trước quan điểm mới của Kinoe, Danzo đã đánh gục anh bằng Sharingan của mình và kích hoạt quyền ấn chiến lưỡi của cậu. Sau đó, Hokage đệ tam xuất hiện và thuyết phục Danzo giao lại Kinoe cho làng lá, vì khả năng mộc thuật của anh rất hữu ích cho việc kiểm soát cửu vĩ bên trong Naruto. Kinoe được giao lại cho đội đô, một đội Anburut ưu tú phục vụ trực tiếp dưới quyền của Hokage mà lúc này do Kakashi lãnh đạo. Khi gia nhập đội mới của mình, Kinoe đã được chào đón nồng nhiệt và Kakashi khẳng định rằng anh nên đi theo tên mà bản thân đã chọn là Tenzo và anh vui vẻ đồng ý.
Sau khi Kakashi rời tổ chức, Yamato vẫn tiếp tục hành động và có thành tích tốt nhất trong các thành viên Anbu phục vụ dưới thời của Hokage đệ tam. Sau đó, anh được Seo Hiruren cùng Kakashi được ra ánh sáng và thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau cùng đội 10 cũng như là đội 7 mới, với mục đích chính yếu là hỗ trợ Naruto trong việc trấn áp chakra của cửu vĩ, tránh rủi ro trong quá trình học sử dụng kỹ thuật Rasen Shuriken, hay khi Naruto cố gắng học cách kiểm soát hoàn toàn cửu vĩ. Cuối cùng, khi làm nhiệm vụ tại đảo rùa Genbu biệt lập trên lãnh thổ của làng mây, anh đã bị Kabuto bắt và đưa về sơn nhạc mộ tràng, hay hiểu đơn giản là nghĩa địa núi, nơi ẩn náu của hắn và Obito để chuẩn bị cho cuộc đại chiến sắp tới. Kabuto nghiên cứu DNA của Hashirama trong Yamato để tăng cường sức mạnh cho đội quân giết sư trắng. Khi đã đạt được mục đích, thay vì giết Yamato, hắn treo anh ta đối diện với bản sao của Hashirama để sử dụng trong tương lai. Tại cuộc đại chiến, Tobi mặt xoắn Gurukudu đã bao bọc cơ thể của Yamato để hành động. Hắn sử dụng DNA của Hokage đệ nhất nhằm gia tăng thêm khả năng mộc độn của mình. Sau cuộc đại chiến, Yamato đã được giải cứu và tiếp tục được giao nhiệm vụ trông chừng Orochimaru khi hắn cải tà quy chính. Trong anime, tài năng của anh ấy đã được chứng minh là đủ để gia nhập Anbu khi vẫn còn là một đứa trẻ. Do khả năng và tiềm năng cao từ mộc độn, Danzo đã nhận anh làm học trò và đào tạo riêng cho Yamato. Còn khi làm việc trực tiếp dưới sự chỉ đạo của Hokage đệ tam, thì Yamato được đánh giá là một ninja có năng lực rất tốt và cực kỳ đáng tin cậy. Thậm chí sau này, Hokage đệ ngũ Tsunade cũng dành trọn sự tin tưởng tuyệt đối vào anh. Sau khi rời tổ chức Underground để bước ra ánh sáng, anh được thăng cấp lên Jonin và anh được biết đến với nghệ danh là Yamato. Nhờ có tế bào của Hashirama trong cơ thể nên Yamato có thể tạo thảm thực vật như cây cối và cỏ trên bất kỳ bề mặt nào. Những cây này không chỉ được tạo ra từ mặt đất hay hệ thực vật có sẵn từ trước, mà còn từ chính cơ thể của anh bằng cách sử dụng tế bào của mình để làm nguồn sống. Tuy nhiên, vì khả năng này vốn dĩ không phải của bản thân, nên Yamato đã sớm nhận ra mình không thể sử dụng các kỹ thuật này với toàn bộ tiềm năng của chúng và hoàn toàn mờ nhạt so với kỹ thuật của Hashirama. Tuy nhiên, nó vẫn đủ mạnh để Yamato sử dụng nó thành vũ khí chính trong phong cách chiến đấu của mình, dần dần thể hiện được khả năng kiểm soát rất tốt và nổi tiếng với tư cách là một người có khả năng sử dụng được mộc độn. Yamato sử dụng năng lực này rất hiệu quả ngay khi vẫn còn là một đứa trẻ. Phần lớn các kỹ thuật mà anh học được đều đến từ việc nghiên cứu một cuộn giấy có chứa các bí mật và tuyệt kỹ từ mộc độn của Hokage đệ nhất mà Danzo đã đưa cho anh trước đó. Yamato có thể sử dụng mộc độn cho cả mục đích tấn công và phòng thủ. Anh có thể bao quanh mình bằng mái vòm gỗ cực kỳ bền để tránh sát thương, cũng như có thể sử dụng để bẫy và bắt giữ kẻ thù bên trong đó, hay tạo ra một bức tường gỗ vững chắc nhờ kỹ thuật mộc độn thụ giới bích để phòng thủ rất hiệu quả. Khả năng của Yamato còn sử dụng rất hữu hiệu trong việc trộm cắp, có thể dễ dàng tạo ra một chìa khóa từ một cửa thông, đến ngay cả kỳ anh thợ sửa khóa cũng phải gọi bằng cụ. Một trong các kỹ thuật hữu hiệu của mộc độn là anh cũng có thể tạo ra các cây hoặc những thanh gỗ mọc ra rất nhanh từ cánh tay của mình để bẫy hoặc đâm kẻ thù, hay liên tục tạo ra những cành cây xung quanh kẻ thù để bắt giữ họ và sau đó nghiền nát mục tiêu. Yamato cũng sử dụng mộc độn cho nhiều mục đích khác nhau, chẳng hạn như để biến thành một người bất kỳ với lớp gỗ đóng vai trò như một lớp mặt nạ bên ngoài cho phép anh ta cởi bỏ bộ đồ khi cần thiết. Yamato có thể tạo ra một bản sao dựa trên gỗ từ cơ thể của mình hoặc từ mặt đất. Với trình độ của Hashirama thì mộc phân thân của ông rất khó có thể phân biệt được với bản chính, kể cả đó là người dùng rất giỏi Sharingan của tộc Uchiha. Khi các phân thân của Yamato dùng chung các tế bào, anh có thể theo dõi vị trí và liên lạc với nó thông qua khoảng cách tương đối xa và tiếp nhận bất kỳ thông tin nào nó thu thập được bằng cách đặt tay lên nó. Yamato thậm chí có thể biến một phân thân gỗ của mình thành hạt giống để theo dõi bất kỳ ai mà anh ta gắn nó vào. Sinh ra là kiến trúc sư nhưng cuộc đời lại bắt làm shinobi, nên Yamato có thể tạo ra các công trình bằng gỗ gần như ngay lập tức. Anh sử dụng để tạo ra một cái lồng lớn để giam giữ các tù nhân và uy hiếp các thuộc hạ ngỗ ngược, hay một ngôi nhà lớn để có thể dựng lên ngay lập tức thay vì dựng trại. Ngoài khả năng tử huyết kế giới hạn, Yamato cũng thành thạo trong việc sử dụng thủy và thổ độn. Như khi đã thấy, anh nhanh chóng nâng mặt đất lên và tạo ra một thác nước để hỗ trợ Naruto luyện tập. Ngoài ra, mặt thộn còn sử dụng được cả dương độn. Sau này, Yamato sử dụng khả năng từ mộc độn kết hợp với chiếc vòng cổ của Hokage đệ nhất để khuếch đại sức mạnh của mình. Nhờ nó, anh có thể áp chế một phần chakra của cửu vĩ. Khả năng huyền thoại này là một trong những lý do khiến Shinryu Hashirama được chọn làm Hokage, cũng như dễ dàng bắt được các con vĩ thú và chia cho làng khác. Đây là một khả năng mà Orochi vô cùng thèm muốn. Mặc dù Hokage đệ nhất có thể trấn áp hoàn toàn một vĩ thú, nhưng Yamato đã thừa nhận rằng kỹ năng này của mình không mạnh bằng Hashirama nên không biết giới hạn khả năng đàn áp của anh ta là bao nhiêu. Trong anime chỉ chứng minh là anh có thể áp chế hình dạng 4 đuôi của Naruto chỉ trong vài giây, chứng tỏ trên mức độ này Yamato hoàn toàn có thể làm được. Đây chính là lý do tại sao Yamato được chỉ định vào đội của Kakashi khi anh tạm thời vắng mặt. Ngoài việc hạn chế chuyển động của vĩ thú thì mộc độn có thể sử dụng để trấn áp chakra của một người bình thường.
như đã thấy khi Yamato dễ dàng làm suy yếu chakra của Kisame để khuất phục anh ta sau khi bị bắt. Tuy vậy, với biệt danh vĩ thú không đuôi nên khả năng kiểm soát này vẫn không đủ mạnh để áp đảo hoàn toàn được hắn. Nói về nghệ thuật chiến đấu thì Yamato thành thạo trong nhiều lĩnh vực, bao gồm theo dõi giám sát, bẫy, tàng hình và thực hiện các biện pháp nghi binh. Yamato cũng có thể hợp nhất với môi trường xung quanh để do thám mà không bị phát hiện hoặc tránh được hầu hết các cuộc tấn công. Trong quá trình kiểm tra kỹ năng của đội 7 mới, anh đã thể hiện khả năng thể thuật đáng nể, đồng thời chống lại cả Naruto và Sai. Nhờ được đào tạo như một Anbu nên anh giống như đa số các thành viên khác thành thạo cả kiếm thuật. Yamato có một số kỹ năng và kiến thức nhất định về phong ấn. Anh đã đặt một con dấu trên vòng cổ của đệ nhất và thiết lập nó để tự động kích hoạt trong một số điều kiện nhất định. Nó mang tên vĩ thú phong ấn. Bất cứ khi nào Naruto chuyển sang trạng thái biến đổi Jinchuriki thì chiếc vòng cổ của Hashirama sẽ tự kích hoạt và kiềm chế cậu ta. Thậm chí nó cũng cảnh báo được cho Yamato rằng Naruto đang biến đổi bao nhiêu đuôi. Sau khi được thay đổi gen để phù hợp với DNA của Hashirama, Yamato cũng được ban cho khả năng tự động chữa lành gần như bất kỳ vết thương nào mà không cần đến phong ấn. Theo dữ liệu thống kê của Databook số 3 thì tổng chỉ số của Yamato là 31, một con số tương đối cao, trong đó nhẫn thuật 4,5, thể thuật 4, ảo thuật 3,5, thông minh 4,5, sức mạnh 3,5, tốc độ 4, thể lực 3,5 và kết án tay 3,5. Sinh ra đã không có gia đình cũng như ký ức về họ, nên mong muốn lớn nhất của Yamato là làm việc chăm chỉ trong ngôi làng, làm cho người khác hạnh phúc và được mọi người công nhận. Yamato đặc biệt sống theo nguyên tắc, do quá nghiêm túc nên anh cũng dễ trở thành nạn nhân của một trò đùa khi bị cung cấp thông tin sai lệch. Chẳng hạn như khi Kyuubi nói về sự nguy hiểm của một Jinchuriki khi đang cố gắng điều khiển vĩ thú bị phong ấn bên trong họ. Yamato đã thể hiện sự sợ hãi cùng khuôn mặt cực kỳ thốn và mang tính chất tấu hài. Theo thời gian, anh đã có phần trở nên vui tươi hơn và khá hợp cạ với nàng áo. Yamato thi thoảng vẫn hay chơi khăm Naruto trong thời gian họ làm việc cùng nhau, bằng cách tỏ vẻ ngoài đáng sợ với đôi mắt như macaron hoặc tạo ra một bản sao gỗ để hù dọa Naruto trong khi kể chuyện ma. Đúng là một cặp đôi hài hước, có lẽ chỉ xếp sau Tobi và Deidara. Vậy là video về Yamato Matto đến đây là hết. Cùng để lại comment ý kiến và những lời chào lời chúc nhau xem vui vẻ nha. Nhớ like và đăng ký kênh, bổ quả sẻ để giúp video được nhiều người xem hơn. Ấn chuông thông báo để nhận video mới được sớm nhất nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye bye.